Lá mình mua về là đã sẵn như thế này rồi cô? Sẵn rồi. Vâng. À, nhìn như giặt quần áo, chỉ rửa cho sạch đi thôi đúng không cô? Xong chắc là phải phơi lại nhỉ? Sạch cho vào giọt. Vâng, xin chào tất cả quý vị và các bạn. Hiện tại chúng ta đang có mặt ở Yên Sở, Hoài Đức, Hà Nội. Có bạn nào biết cây này là cây gì không? Đây chính là cây lá gai này, là một trong những thành phần chính mà không thể thiếu để làm nên cái bánh gai truyền thống mà các bạn vẫn thấy hàng ngày. Đặc biệt là đối với cả những người Hà Nội xưa thì bánh gai là một trong những sản vật không thể thiếu. Mỗi khi mà Tết đến xuân về thì người ta lại phải mua những cái bánh gai để người ta đặt lên bàn thờ tổ tiên. Ở đây thì hầu như nhà nào người ta cũng biết làm bánh gai. Tuy nhiên là làm thương mại hóa để mà buôn bán thì ở đây thống kê thì chỉ có khoảng tầm là 20 cơ sở thôi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm đến một cơ sở sản xuất bánh gai để chúng ta xem là người ta làm nên một cái bánh gai như thế nào nhé. Nằm cách trung tâm Hà Nội về ngoại thành phía Tây chừng hơn 20 km, có một ngôi làng đặc biệt mang tên Yên Sở, huyện Hoài Đức, nổi tiếng khắp vùng với nghề làm bánh gai truyền thống. Bánh gai Yên Sở xưa thường được gọi là bánh gai Kẻ Giá hay bánh gai làng dừa, được biết đến như một thức quà không thể thiếu trên ban thờ tổ tiên mỗi dịp lễ Tết. À, cháu có hỏi mấy chú ngoài kia thì thấy bảo cô ở đây sản xuất bánh gai đúng không ạ? Cô cho phép cháu nhé. Vâng. Thế là cô đang sản xuất bánh gai đấy ạ? À. Vâng. Công đoạn đầu tiên là phải vo gạo, mà gạo phải gạo nếp nhung ngon này. Vâng. Ngâm độ 3 tiếng. Rồi vo là phải vo kỹ, tráng gạo thật sạch thì nó mới không bị chua, làm bánh nó mới đảm bảo. Để cho tích nước độ tiếng thì mới mang đi mé. Vâng. Đây cái này là sau khi mới xong cái công đoạn phơi khô. Xong rồi cất đi lúc nào làm thì đem ra luộc. Dạ. Đấy. Vâng. Thì đem ra luộc thì luộc một buổi thì đem rửa sạch đi. Vâng. Xong rồi đem đi mé. Không rõ nguồn gốc làng nghề có từ bao giờ, chỉ biết nghề bánh được lưu truyền từ đời này sang đời khác. Tính đến nay có lẽ cũng được hàng trăm năm tuổi. Cái này thì ở bãi mình trồng trước thì cắt về xong là mình nhặt, xong là phơi khô xong là mới bán cho nhà hàng. Thì người ta cái lá khô người ta mới lấy người ta làm hàng. À, thế là ở đây là bà chuyên là làm xử lý công đoạn thô của cái lá gai này. Vâng. Mình bán ở đây mà bán cho nhà hàng thì giá cả như nào hả bà? À, giá đầu tiên thì 25.000 một cân lá khô. Vâng. Xong là đến 20, xong bây giờ thì bây giờ thì 18, 20 thôi. Tức là nó cứ giảm dần. Ngày Tết giảm dần, nhưng mà đến cái kỳ nắng ấy thì vâng, là lá nó lại lên. Nắng người ta làm nhiều hơn thì nó được 25. Ví dụ như chỗ này chẳng hạn thì được bao nhiêu cân là khô ạ? Khoảng này ạ? Khoảng này nó chỉ được độ 1,5 cân thôi. Đây, rửa sạch xong rồi đem đến đây vắt. Vâng. Để đưa vào máy nhỏ. Vâng. Cô ơi, cái này là chỉ để mục đích là cho nó vắt kiệt nước thế hả cô? Vắt kiệt nước.
ngày xưa thì phải bắt tê, nhưng mà giờ thì bắt con bé. Vâng. Bắt con phải bắt con tê nữa. Chú ơi, cái công đoạn này là để làm gì đấy hả chú? Mục đích làm gì đấy ạ? Là mày nghiền nhỏ ra. Chỉ để mục đích là nghiền nhỏ ra thôi đúng không chú? Nhỏ ra. Vâng. Thế là sau khi mà máy ra thì là nó wow rất là nóng này, rất là mịn nhá. Mày lá xong xong rồi quay ra gạo. Gạo thì là gạo nếp cái. Máy chóng đãi sạch xong rồi ngâm 3 tiếng thì là mày lại đưa vào nghiền nhỏ thành bột. Vâng. Đấy. Cô ơi, đây là cô đang trộn mấy cái loại nguyên vật liệu này. Đấy, đang chia đều ra để mé. Thế là đây là bột của lá gai. lá gai này. Lá gai trộn luộc. với cả đường. Mỗi cân gạo là 4 lạng lá, mị cân rưỡi đường. Cân rưỡi đường. Nó phải đến cái độ dẻo của nó à? Mình có thể mình cảm nhận nó như thế nào để mà biết hả chú? Nó có nghĩa là cảm nhận là tay nó cảm thấy dẻo là được. À, bắt đầu thấy nó, con thấy nó bắt đầu nó quyện nó bết vào nhau rồi đúng không? Nó bóng bóng lên này. Chảy hết đường ra. Tan hết đường ra. À, có cái máy này đỡ bao nhiêu công sức cô nhỉ? Ngày xưa mình chắc là phải làm tay hả cô? Đã bằng đi cân đi. Thế này là được rồi hả cô? Đấy, giờ chỉ có đeo thế này là đem ra là nát thôi. Vâng. Dừa phải lấy dừa nạo to này, xong rồi ướp đường độ 3-4 tiếng cho nó chảy đều, xong rồi xào. Vâng. Xào kỹ săn bao giờ nó trong hết dừa thì mới thôi. Thế Để cho nhân thì nhân để nó mới không thiêu, mà ăn thì dừa này nó mới ngậy này, còn cái dừa nạo nhỏ là ăn nó không ngon. Vâng. Dừa không xào đường là để nó sẽ bị hôi. À, đấy. Vâng. Vâng, cô ơi, cái tỷ lệ mà cho đường với dừa vào thì nó như nào? Cứ độ nửa cân đường lại nửa cân dừa. Đậu thổi chín này, bỏ ra giã. À, bây giờ là mình thổi xong thì mình bắt đầu mình giã cho nó nhuyễn hả cô? Giã cho nó nhuyễn ra. Vâng. Đậu phải giã thật nhuyễn thì trộn nhân nó mới dẻo ngon. Vâng. Giã cho nó nhuyễn, xong rồi mở quạt đảo cho nguội thì mới trộn dừa với dầu chuối. Cô, cái tỷ lệ mà để trộn cái này với cả dừa thì là như thế nào cô? Cái này thì cứ độ 1 cân đậu thì nửa cân dừa. Thì làm được cho bao nhiêu cái bánh gai? Thì được độ 100 cái bánh gai. Sau khi đậu đã nguội, Vâng. mới trộn cái dừa xào. À, cái này là dừa vừa mới xào. Vừa xào đấy. Xào đường đấy. Trộn lẫn xong rồi Thơm quá. thơm. Đẹo còn cho dầu chuối còn thơm hơn. À, tí nữa còn thơm nữa cơ. Đấy. Thèm quá rồi. Người thấy đói này. Cho dầu ăn và cho nó mềm cái nhân nữa. Ngày xưa là hay cho mỡ lợn, nhưng mà từ ngày dịch lợn ra thì không dùng mỡ lợn mà dùng dầu ăn. Nhưng mà nếu mà cho mỡ lợn thì ăn nó có ra cái độ vị nó khác không cô? Nó cũng ngậy như thế này, dầu ăn nó cũng ngậy mà mỡ lợn nó cũng ngậy. Đây là dầu chuối. À, lại dầu chuối nữa hả? Công đoạn cuối cùng là cho dầu chuối.
Dầu chuối tạo độ thơm đúng không cô? Tạo độ thơm đấy. Ui dồi ôi, thơm thế. Dầu chuối cũng phải cho cả chừng, không có nó đắng. Vâng. Xong đến đây là cứ trộn lên cho nó kỹ vào là xong rồi cô. Dầu dẻo ấy, xong mới bắt đầu nắm. Có cần phải có lưu ý gì trong cái công đoạn lúc trộn này không hả cô? Trộn này là phải dẻo, đủ đường thì mới nắm thì là mới nhân là mới ngon. À thế mình cũng phải bóp cho nó nhuyễn hết. Bóp cho nó nhuyễn hết rồi nhỉ. Không, cho thêm một chút đường không ơi. Cái gì? Cho thêm một ít đường. Ở thùng. Đường ở trong dừa đấy là vẫn chưa đủ hả cô? Chưa đủ. Có nghĩa là cô cảm nhận là thấy thiếu hay là Thiếu. bình thường mình vẫn phải cho riêng vậy ạ? Không, mình thấy thiếu thì mình phải cho. À, đấy là kinh nghiệm đúng không? Phải kinh nghiệm thì mới biết được đúng không? Đấy. Mình phải ước chừng được chứ. Ước chừng được làm bao nhiêu đường này. Nên mình trắng. Tức là cái dừa này mà mình xào nguội rồi ấy, Vâng. thì mình đổ nốt cái nước vào thì để mình làm ngay này là phải cho đường cho nó nát. Đấy, nó phải dẻo mịn lên. Vâng. Thì nắm nó mới, đến khi nắm cái nhân nó mới cho vào cái bánh, nó mới cắn cái bánh nó mới quện. Vâng, thế này là được rồi đúng không cô? Đấy, không còn nó tơi. Cái này là cũng phải nắm quen tay được không thì lại thành đáng nhẽ là cho 100 bánh thành 200 bánh ấy cô nhỉ? Đúng. Ai không quen thì phải mang cân. Cô đặt cái cân ở đây để ví dụ như là nặn 10 cái mà cảm thấy quá cân rồi thì mình có thể là mình điều chỉnh đúng không? Đấy. Các vụ cứ để đây con lại bánh gói. Trong đoạn làm thì có nặn sang gói. Vâng. Cho vào nồi đun khoảng 100 phút. Ngày xưa đun củi thì phải đun 120 phút, nhưng bây giờ đun bằng điện thì chỉ đun 100 phút. Vâng. Là bánh rèn. Vâng. Đun là hấp đúng không? Hấp. Bánh gai là hấp. Dạ. Cho vào nồi hấp. Vâng. Đến khi chín thì dỡ ra trong nguội thì bắt đầu buộc gói. Và cho nó phải dính nhau. À đây là bà cho bột gì đấy bà? Cho tí bột nếp. À bột nếp ạ. Cho nó phải dính. À đây là thế là bà lắc và như thế để làm gì đấy ạ? Bà chỉ lắc vừng thôi. À thế là lắc để cho vừng nó bám đều xung quanh đúng không? Cho nó đều cái bánh. Vâng Đấy, vâng vâng. đấy, nó đều cái bánh. À, Xong mới đổ ra để gói. Dạ. Anh cho vào lò đấy hả cô? À đây là dàn này, đầy dàn này thì bắt đầu mới cho vào kia. Dàn đấy xong cho vào kia. Đây là được rồi đấy ạ? Đây là quá trình là đun 1 tiếng rưỡi thì bắt đầu là xong hết luôn đấy. Thế này là coi như một thùng bánh của mình đã được rồi đấy. Đấy là phải cho nó ra sang này để cho nó bay hơi càng nhanh thì càng tốt. Nó đang nóng này bay hơi nhanh thì là nó sẽ ráo bánh. Vâng. Cái này phải dỡ bớt ra, xong này mới kéo được ra, chả đầy quá. Vâng. Nên là phải dỡ bớt ra này. Đây là một mẻ này là bao nhiêu cái nhỉ chú? Một mẻ này vào khoảng 1.500 chiếc. Chạy theo dàn ra này thì Vâng. này, nếu đun mà như đúng đun đủ thùng là của nó chỉ là mỗi dàn này không thôi thì cái dàn này. Đun này thì có phải để mức nhiệt nó là bao nhiêu? Có chứ, để nhiệt là phải hàng trăm độ đấy. Vâng. Rồi phải cho ra bứt quạt Gai xong. này, cho quạt thúc nó nhanh ráo. Vâng.
Mình làm càng dàn ra nhanh, càng khô nhanh càng tốt. Vâng. Hàng trên đi theo hàng cho nó tiện, còn cái hàng này thì để nguyên ở trên này nó thoáng. Để cho nó phơi luôn. Cho nó phơi luôn cái dàn này. Kép một xảo nọ xảo kia thì là nó tận dụng tối đa cái dàn. Đổ đây là quạt phơi cho khô nhá. À. Cho nó ráo bánh để buộc. Quê tôi có một triển đê, có dòng sông đáy, có nghề bánh gai. Bánh này vừa dẻo vừa dai, bánh đi khắp cả vùng trong vùng ngoài. Ăn vào mát dạ mát lòng, vừa thơm vừa ngọt, ăn xong lại thèm. Sau khi mà ở nhà cô chú về thì mình có lấy một ít bánh gai để về chúng ta ăn thử. Ở đây là có 2 bó và mấy cái hộp này. Hai loại này thì nó đều giống nhau thôi, đều bên trong là bọc là chuối, đều có giá như nhau hết. Có lẽ rằng là cái loại gói này người ta sẽ sử dụng cho nó lịch sự hơn. Bóc ra thì bên trong cái bánh gai này tương đối là bé. Đây cái bánh gai này các bạn, nói chung là tương đối là bé, trông rất là ngon. Bên trên này có một ít, chúng ta thấy có ít vừng này. Rất là thơm, ngon. Ăn nó ngọt vừa phải, nó không bị ngọt sắc lên. Ăn nó còn thơm lắm, mà nó có cái vị của dầu chuối. Vâng, ăn rất là ngon thưa các bạn. Ăn nó ngọt vừa tới thơm và có cái vị dầu chuối vừa phải. Quý vị và các bạn đừng quên ấn like, đăng ký và chia sẻ video. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.